Rất nhanh, cả một đội quân đã bị tiêu diệt. Bây giờ Ti Sang đang đối mặt với quái vật. Thật đáng sợ phải không? Tường bê tông cốt thép chắc chắn, dưới sự siết chặt của xúc tu, như miếng đậu hũ dễ vỡ. Đối mặt với một con quái vật đáng sợ như vậy, Ti Sang gần như sợ hãi đến nỗi chân anh muốn nhũn ra. Đột nhiên một xúc tu bắt đến chỗ Ti Sang, anh ta lăn lộn và thoát chết trong gang tấc, nhưng cánh tay vẫn bị xúc tu của nó đâm vào. Thấy quái vật tiếp tục tấn công, Ti Sang tuyệt vọng, Yunchi xuất hiện đúng lúc, phóng con dao bay trúng quái vật, làm cho đòn tấn công của quái vật mất đi độ chính xác, đập vào một bên tường. Sau đó Yunchi nhặt súng trên mặt đất, bắn liên tục vào con quái vật. Bằng cách này, hành động của con quái vật tạm thời bị ngăn chặn. Tuy nhiên, súng bị kẹt đạn ngay lúc này. Thấy chuyện không ổn, Ti Sang nhanh chóng kéo Yunchi bỏ chạy. Và con quái vật, sau khi ép viên đạn và con dao găm trên cơ thể ra ngoài, đuổi theo họ thật nhanh. Mặc dù con quái vật rất lớn, nhưng tốc độ của nó không hề chậm chút nào, hành động rất nhanh chóng. Nghe được tiếng súng, cha của Yunchi chạy đến, thấy con dao của Yunchi trên mặt đất, biết có thể có chuyện gì đó đã xảy ra với Yunchi. Và tại đây hai người họ đang bị truy đuổi bởi con quái vật. Vào thời điểm quan trọng, trốn trong nhà kho khổng lồ và chặn được sự truy đuổi của quái vật. Và phía bên kia, người cha đang lo lắng cho con gái cũng đến vào lúc này. Anh chưa bao giờ nghĩ là sẽ có một con quái vật khủng khiếp như vậy ở đây. Vậy là anh ta nghĩ cách tiêu diệt quái vật. Không chỉ rượu mà còn cả thuốc súng được đổ lên đó. Sau khi nhìn thấy đúng thời điểm, bố tôi đã bắn và dụ con quái vật đi. Rồi ngay khi con quái vật chuẩn bị đuổi theo anh ta, quay lại bắn vào chỗ rượu và thuốc súng lúc nãy. Nhưng điều anh không ngờ tới là quái vật bị lửa chặn, nhưng những xúc tu có thể tấn công. May mắn thay, thuốc súng làm lửa bùng lên, ngăn con quái vật vượt qua tường lửa. Nếu không thì anh đã đăng xuất rồi. Mặt khác, hai người trốn vào nhà kho tưởng biến tạm thời được an toàn. Nhưng tôi không ngờ, bị bao vây bởi quân cảnh Nhật Bản, họ không còn lựa chọn nào khác ngoài việc đầu hàng và chờ cơ hội. Nhưng thực ra hai người họ đã bị giam giữ riêng biệt. Ti Sang thề với Yunchi rằng anh sẽ đến cứu cô. Điều anh ấy không biết là, không lâu sau khi họ tách ra, Yunchi bị một tên lính xé áo mình. Không biết lý do tại sao, Haneda bất ngờ xuất hiện và ngăn lại hành động. Tên lính Nhật, bên kia Ti Sang bị đưa vào một phòng cùng với đội trưởng. Không ngờ đội trưởng lại nói, chỉ cần đưa cho anh ta 300 nhân dân tệ vào một cửa hàng, anh ta sẽ cố gắng tìm cách đưa Ti Sang ra ngoài. Nhưng Ti Sang không dễ dàng đồng ý như vậy. Anh ấy muốn đội trưởng làm 3 việc cho anh ấy. Chỉ khi làm xong 3 việc này, anh ta sẽ có điều anh ta muốn. Điều đầu tiên là yêu cầu anh ta gọi cho Luo Yi ở tiệm của Ti Sang, thông báo cho Zhao về kế hoạch tiếp theo của anh ấy. Điều thứ hai đương nhiên là sau khi đưa chìa khóa cho anh ta, giải tán cai ngục trong thời gian quy định để Ti Sang dễ dàng thoát khỏi phòng giam. Và anh cũng đã hứa với mọi người trong phòng giam, anh ấy sẽ quay lại sau 30 phút nữa để giải cứu họ. Điều thứ ba, chỉ cần nói cho anh ta biết Yunchi bị giam ở đâu. Nhưng điều anh không biết đó là Yunchi được đưa đến văn phòng của Haneda uống trà. Lý do anh cứu Yunchi, trên thực tế, ngoài việc ngưỡng mộ tính cách của Yunchi, anh cảm thấy quen thuộc với ánh mắt ngoan cường của Yunchi, nhưng không thể nhớ mình đã thấy nó ở đâu. Nhưng khi biết Yunchi đang tìm kiếm mẹ, anh vô thức hỏi, mẹ của Yunchi tên là gì? Yunchi nói mẹ mình tên là Gam Kim. Haneda choáng váng ngay tại chỗ. Thật sự rất khó để tìm ra được cô. Trong khi nghiên cứu của ông về virus sinh hóa gặp trở ngại, ông trời thực sự đã gửi người hữu dụng đến, con cái của người thí nghiệm thành công, đến cho anh. Thế là anh vui lòng rót một cốc nước, đặt nó trước mặt Yunchi và cho cô ấy uống. Điều Yunchi không biết là ly nước này có ghi đến virus mà anh ấy đang nghiên cứu vào. Không lâu sau, Ti Sang theo địa chỉ mà đội trưởng đưa, tìm tung tích Yunchi. Ngay khi Yunchi bị giam vào nhà tù, nhưng cô đã tìm thấy gì đó trong nhà tù này. Thì ra là chữ viết tay của mẹ cô để lại, viết bằng báo lên tường. Con cái tôi Yunchi, tôi nhớ nó rất nhiều. Yunchi đã tìm kiếm suốt 10 năm nhưng vẫn không tìm thấy hy vọng nào. Nhưng không ngờ ở đây lại tìm được manh mối về mẹ. Lập tức rơi nước mắt. Cô không biết mẹ anh hiện giờ ở đâu, nhưng ít nhất cô ấy biết mẹ cô đã từng ở trong nhà tù này. Ngay lúc đó, Ti Sang từ ngoài lao vào, hạ gục hai người lính. Sau đó anh dùng chìa khóa mở cửa và nhìn thấy Yunchi. Yunchi nói rằng cô đã tìm thấy manh mối về mẹ mình. Bây giờ cô ấy định đi hỏi Haneda mẹ cô ấy ở đâu. Thế là hai người lại bắt đầu hành động riêng. Ti Sang miễn cưỡng tách khỏi Yunchi, chuẩn bị về cứu đồng bào. Nhưng hãy đợi cho đến khi anh ta đánh bại được bọn lính khác, vội vàng đi đến phòng giam. Nhưng tất cả buồng giam đều trống rỗng. Đúng lúc Ti Sang đang thắc mắc về việc tất cả bọn họ sẽ đi, một tiếng súng vang lên từ phía sau anh ta. Lúc này Yunchi cũng đến phòng Haneda, chĩa súng vào anh ta, lớn tiếng hỏi mẹ cô ở đâu. Và Ti Sang quay lại tìm kiếm tiếng súng, sau đó nhìn thấy cái xúc tu khổng lồ đó. Tiếng súng phản kháng và tiếng giận dữ vang lên cùng lúc. Bọn Nhật chết tiệt, sử dụng người Triều Tiên cho các thí nghiệm sinh hóa, tạo ra một con quái vật sinh hóa đáng sợ. Cuối cùng bạn sẽ gặt hái hậu quả.